Kiếp trước chị gái vì muốn bữa nào cũng có thịt ăn, đã chọn gả cho con trai thôn trưởng là Tô Minh Thành. Còn tôi lại gả cho anh thanh niên trí thức nghèo trong làng. Không ngờ vào đúng ngày cưới, Tô Minh Thành đã bỏ rơi cô dâu, chạy ra ngoài làm ăn, một đi không trở lại. Còn tôi theo Phạn Thung đến người đã thi đỗ đại học đến trở về, trở thành bà Phạn khiến người trong làng phải ngưỡng mộ. Chị gái ở lại làng chịu cảnh góa bụa khi chồng còn sống, bị phát hiện đang lén lút với người đàn ông khác. Thôn trưởng đuổi chị ấy ra khỏi nhà. Bố mẹ cũng đoạn tuyệt quan hệ với chị ấy và đuổi chị ấy đi. Lúc tôi về quê ăn Tết, chị gái chặn xe tôi lại, cầu xin tôi đưa chị ấy về nhà. Chị ấy lại cướp tay lái ngay sau khi lên xe, hại tôi cùng cả người lẫn xe đều lao xuống vực sâu. Mở mắt ra, chị gái đang ngồi dưới đất khóc lóc ăn vạ, nói là muốn đổi người gả. Tôi liền biết chị ấy cũng đã trọng sinh rồi. Tiếc là chị ấy không biết làm bà Phạn. Đâu có dễ dàng như vậy. Tôi phải nhanh chóng đăng ký tham gia kỳ thi đại học. Lần này tôi sẽ nỗ lực học tập để tự mình thi đỗ đại học. Sính lễ của thôn trưởng đã đưa tới rồi. Đến giờ này con lại nói không gả. Con định để mặt mũi của lão già này ở đâu hả? Lúc đầu khi có người đến dạm hỏi, vừa nghe là con trai của thôn trưởng, mắt chị Tống Minh Hà đã sáng rực lên. Lập tức gật đầu đồng ý ngay. Ai mà không biết ở trong cái làng này, nhà thôn trưởng là có điều kiện khá giả nhất. Nhà người khác 1 tháng nhiều nhất mới được ăn thịt 1 lần, còn nhà thôn trưởng bữa nào cũng có trứng. Trong bát chẳng bao giờ thiếu váng mỡ. Cứ để em gái gả qua đó là được rồi, con chỉ lấy Phạn Thung thôi. Tống Minh Hà vẫn giống như trước kia, hễ tranh giành cái gì là lại nằm lăn ra đất ăn vạ. Bố mẹ của Nhiên xót chị ấy vô cùng. Mẹ bước tới ôm lấy chị ấy. Con gái ngoan, dưới đất lạnh lắm, không sợ làm bản thân bị lạnh sao? Nói xong bà ấy liếc nhìn tôi một cái, không hề hỏi ý kiến của tôi, trực tiếp nói với bố. Minh Hà nói có lý đấy. Lúc đầu thôn trưởng cũng không chỉ đích danh là muốn ai gả qua đó, để em gái gả qua đó cũng vậy thôi. Thôn trưởng còn gửi tới một con bò sính lễ nữa, còn có mấy chục cân lương thực nữa. Bố không muốn những thứ này bị mang đi, cũng rất sợ đắc tội với thôn trưởng. Tôi đều nghe theo sự sắp xếp của bố mẹ, nhưng trong lòng lại đang toan tính. Còn 100 ngày nữa là đến kỳ thi đại học, mình phải nhanh chóng tranh thủ thời gian để học tập thật tốt. Năm ngoái kỳ thi đại học vừa mới khôi phục, thời gian quá gấp gáp. Kỳ thi mùa đông, thanh niên trí thức trong làng không một ai thi đỗ. Lần thi đại học mùa hè này phải thật sự nỗ lực. Lúc này bố đã sắp xếp cho mình gặp Phạn Thúng. Ông ấy muốn hưởng ứng lời kêu gọi, để con cái kết hôn với thanh niên trí thức về nông thôn, giúp họ yên tâm bám trụ xây dựng nông thôn. Ban đầu ông ấy định để Tống Minh Hà đi, nhưng điều kiện sống của thanh niên trí thức rất gian khổ. Chị ấy tức giận không chịu nên đã bắt mình đi. Tống Minh Hà nhìn tôi với vẻ mặt đắc ý. Điều kiện nhà thôn trưởng rất tốt, em gái gả qua đó hưởng phúc biết bao. Để tránh đêm dài lắm mộng, tối hôm đó bố tôi đã đến đội thanh niên trí thức để bàn bạc chuyện kết hôn. Quyết định chọn ngày lành tháng tốt 3 ngày sau để tổ chức tiệc. Khi kết hôn, mẹ đã đem chiếc dương gỗ đàn hương giá trị nhất làm của hồi môn cho chị gái. Ngày chị gái kết hôn, tôi lại nhìn thấy Phạn Thúng, liền nhớ lại kiếp trước sau khi tôi gả cho anh ta. Phạn Thúng trói gà không chặt, làm việc đồng áng vừa chậm vừa không ra sao, để anh ta có thể yên tâm học tập. Tôi không chỉ giặt giũ nấu cơm mỗi ngày, mà còn phải làm việc thay để kiếm điểm công. Mùa hè đội cái nắng 38 độ đi gặt lúa mạch. Mùa đông gió lạnh căm căm nơi đất trũng. Cảm lạnh nặng, đôi tay nứt nẻ đầy vết thương đau đớn. Lương thực của thanh niên trí thức có hạn, chỉ có chút bột gạo lứt và lá rau tội nghiệp. Tôi vất vả kiếm điểm công, đổi được chút thịt và trứng đều nhường hết cho Phạn Thúng ăn. Tôi chỉ có thể húp nước canh loãng. Lúc ấy một lòng mong anh ta đỗ đại học. Dù khổ mệt đến đâu cũng bị vài câu dỗ dành của anh ta làm cho nguôi ngoai. Kết quả là sau khi về thành phố, anh ta nói muốn ở ký túc xá để tiện cho việc học hành. 1 tháng gặp nhau chưa đến 2 lần, bỏ mặc mình tôi ở nhà bố mẹ anh ta. Bố mẹ chồng khinh thường tôi là người nhà quê, coi tôi như người giúp việc miễn phí mà sai bảo. Tôi không muốn ăn bám, nên ra ngoài làm việc thời vụ. Chỉ khi kiếm được tiền, họ mới cho tôi sắc mặt tốt. Khi tôi lấy hết can đảm đến trường đưa đồ cho Phạn Thúng, lại thấy anh ta đang ôm ấp một cô gái, trò chuyện vô cùng thân mật. Chị gái yêu quý của em, không biết chị có chịu đựng nổi điều kiện gian khổ như thế này không? Dân làng đều đang dự tiệc mừng ở bên ngoài, nên để em vào trò chuyện với chị. Chị ấy mặc bộ váy cưới màu đỏ, chỉ có thể ngồi trong. Căn phòng sơ sài chỉ đủ kê một chiếc giường nhỏ và một tủ quần áo. Ký túc xá thanh niên trí thức không đủ chỗ nên chỉ thuê được một căn nhà nát của dân làng. Ngày mưa thì bị dột, đi vệ sinh cũng phải đi bộ hơn 10 phút. Tống Minh Hà đầy vẻ chê bai căn phòng này, nhưng khi nhìn thấy kệ sách ở đầu giường, Tống Minh Nguyệt, cô chỉ xứng đáng cả đời ru rú trong cái xó nối này thôi. Tôi sắp trở thành người thành phố rồi, sắp được ăn sung mặc sướng. Chị, anh rể sắp được về thành phố rồi sao? Em đâu thấy có chính sách nào nói là được quay về đâu.
Thấy vẻ mặt ngây ngô của tôi, chị ta lập tức lộ vẻ thượng đẳng. Cô thì biết cái gì? Kỳ thi đại học sắp được khôi phục rồi. Đến lúc anh ấy thi đỗ đại học là có thể quay về thành phố ngay. Ở nhà lâu đi xe hơi. Hóa ra là như vậy ạ. Thật ngưỡng mộ, lần này Phạm Thũng thực sự có thể đỗ đại học sao? Tôi nhìn cánh cửa nhỏ đang khép lại mà thầm cười khẩy. Ngày tôi kết hôn, trưởng thôn mở tiệc linh đình. Không chỉ có hoa quả, lạc, mà còn có đủ các món thịt. Tôi được đoàn đón dâu vây quanh đưa vào nhà họ Tô. Cuối cùng tôi cũng thấy được một Tô Minh Thành lạnh lùng. Anh ấy và Phạm Thũng mang hai phong cách hoàn toàn khác biệt. Phạm Thũng dáng vẻ thư sinh yếu ớt, chiều cao bình thường, còn Tô Minh Thành cao lớn vạm vỡ, gương mặt màu lúa mạch với những đường nét sắc sảo, thân hình cơ bắp cuồn cuộn. Cảm giác anh ấy chỉ cần đấm một phát là mình gục luôn. Trước khi tôi biết trước mọi chuyện, tận mắt tôi đã thấy anh ấy đánh chớt một con sói định cắn chót anh ấy, cơ thể cứng đờ uống hết ly rượu dao bôi. Anh Minh Thành, hôn một cái đi, hôn một cái đi. Cô dâu xinh đẹp quá. Anh thật là có phúc mà. Đám bạn đang hò reo bị anh ấy dùng ánh mắt nghiêm nghị dọa cho phải đi ra ngoài. Trong làng không ai là không sợ Tô Minh Thành, đến mức chẳng ai dám náo động phòng. Anh muốn rời làng ra ngoài làm ăn. Em có sẵn lòng đi theo anh không? Tô Minh Thành vốn dĩ không có kế hoạch lập gia đình bây giờ. Kể từ khi anh ấy thấy những tiểu thương vào làng thu mua đồng nát là đã muốn ra ngoài bươn trải một chuyến. Ai ngờ bố mẹ nghe xong liền sợ hãi. Con định đi làm cái trò đầu cơ trục lợi đó sao? Không được đi. Nếu con dám bước chân ra khỏi cái làng này một bước thì mẹ coi như chưa từng sinh ra đứa con trai này. Những phong tục mới bên ngoài vẫn chưa chuyển đến ngôi làng nhỏ xanh biếc này. Trong làng vẫn cảm thấy chỉ có thật thà làm ruộng, dựa vào đôi tay mình bươn trải mới là việc chính đáng. Những ai muốn làm kinh doanh thì đều bị coi là không lo làm ăn chính đáng, sẽ bị người trong làng coi khinh. Tôi biết chỉ cần mình bảo không đi là ngày mai anh ấy sẽ rời đi một mình. Tôi còn chưa được hưởng những ngày cơm bưng, nước sốt, quần áo tận tay. Ai mà muốn ra ngoài sống những ngày khổ cực đó chứ? Nghe tôi bảo không đi, Tô Minh Thành siết chặt nắm tay, quay người bỏ đi. Chờ đã. Anh ấy khựng lại một chút nhưng vẫn bước chân đi ra ngoài. Tôi không nhịn được, liền đưa tay nắm lấy vạt áo của anh ấy. Cuối cùng anh ấy cũng quay đầu nhìn tôi. Em hoàn toàn ủng hộ anh ra ngoài làm ăn, nhưng em muốn ở lại làng chăm chỉ học tập để tham gia kỳ thi đại học, nên tạm thời không thể cùng anh đi ra ngoài được. Đợi em thi đỗ đại học, nhất định sẽ ở bên anh trọn đời. Mặc dù anh ấy vẫn luôn giận dỗi không về làng, nhưng tôi đã từng nhìn thấy anh ấy ở Nam Xương. Anh ấy đã trở thành một ông chủ lớn, mở được mấy cái trung tâm thương mại, ngay cả thị trưởng cũng phải kính cẩn với anh ấy, nói anh ấy là người tiên phong dẫn dắt kinh tế gì đó. Tô Minh Thành rõ ràng là xứng người tại chỗ. Ánh mắt giận dữ dần chuyển thành những tia sáng lấp lánh. Anh dừng bước ngồi xuống bên cạnh tôi. Được rồi, anh đi kiếm tiền nộp học phí cho em. Giọng nói trầm thấp, bầu không khí căng thẳng lúc đầu đã trở nên dịu dàng hơn. Ngọn nến hồng trong phòng đã cháy suốt một đêm. Ngày hôm sau Tô Minh Thành vẫn chưa đi ngay. Tròn 3 ngày sau, trong sự mong đợi của tôi, cuối cùng anh ấy cũng sắp đi rồi. Tiền trong nhà đều ở trong tủ cả. Yên tâm đọc sách, nhớ viết thư cho anh. Anh ấy để lại hết tiền, phiếu thịt, phiếu lương thực cho tôi. Còn đặc biệt đến trường học, giúp tôi tìm sách giáo khoa và tài liệu ôn thi cấp 3. Cánh tay rắn chắc như thép cuộn ôm chặt lấy tôi. Biết rồi, anh đi mau đi, lát nữa bố mẹ mà phát hiện ra là anh không đi được đâu. Tôi đẩy anh ấy giục mau đi đi. Tổ tông ơi, cái eo của tôi sắp gãy đến nơi rồi. Tiện Tô Minh Thành đi xong, tôi liền quay về nhà thôn trưởng, trong lòng thầm tính toán nên khóc lóc thế nào đây. Tô Minh Thành anh ấy bỏ rơi con mà chạy mất rồi. Con còn trẻ như thế này, vừa mới gả về đã phải chịu cảnh quá bụa rồi. Nhà họ Tô có lỗi với con. Con gái ngoan. Bố chồng tức giận quay người đi thẳng vào phòng. Mẹ chồng vừa lau nước mắt vừa an ủi tôi. Kể từ ngày hôm đó, bố chồng và mẹ chồng đối xử với tôi như con gái ruột. Nghe nói tôi muốn đi học, họ sợ tôi mệt, mỗi ngày đều đổi món làm đủ thứ đồ ngon cho tôi ăn. Bố chồng cũng sắp xếp cho tôi công việc trông coi nông cụ. Một công việc rất nhẹ nhàng, nông cụ trong làng đều được quản lý tập trung. Mỗi sáng sớm họ đến lấy đi, chiều tối làm xong việc lại mang trả lại. Công việc này đúng là một miếng mồi ngon. Gió thổi không đến, mưa chẳng đến chân. Sau khi người quản lý đi khỏi, Tô Ngọc chạy lại nói thầm vào tai tôi. Nghe nói cái vị trí này của cậu là thôn trưởng phải dùng đến quan hệ đấy. Điều mấy cây thuốc lá phong thu mới lo được cho cậu cái chỗ này. Mặc dù chồng cậu vừa kết hôn đã bỏ mặc cậu mà chạy mất, nhưng bố mẹ chồng đối với cậu đúng là như con gái ruột vậy. Đừng có nghĩ quẩn đấy nhé. Tôi mỉm cười cảm ơn bác ấy. Trong làng hệ có chút chuyện là đồn xa ngay. Huống hồ tôi lại là hạng người vừa mới kết hôn, mà chồng đã bỏ đi một mình như thế này. Sau khi phát xong dụng cụ, tôi lấy sách cấp 3 ra bắt đầu xem. Kiếp trước sau khi tôi theo Phạm Thũng lên thành phố, anh ta luôn chê tôi không có học thức, chỗ nào cũng không bằng ánh trăng sáng của anh ta.
Bây giờ tôi học tập, không phải là muốn trở thành vật phụ thuộc của ai cả, mà là muốn trở thành chỗ dựa cho chính mình. Không có đứa giúp việc miễn phí là tôi giải quyết nỗi lo sau lưng. Phạm Thúng à, anh làm việc đồng áng cả ngày rồi. Buổi tối còn có thể học được bao nhiêu chứ? Dựa vào cái gì mà không đưa găng tay cho chị? Tiếng la hét chói tai của Tống Minh Hà làm tôi hết hồn. Vừa thấy tôi ở trong cửa sổ, ánh mắt chị ta càng thêm giận dữ. Em gái, lấy cho chị 2 đôi găng tay. Chị muốn đôi mới. Chị đến muộn rồi. Hết sạch rồi. Những người khác đều đến xếp hàng nhận từ sáng sớm. Giờ đã là giữa trưa chị mới đến. Làm sao mà còn được chứ? Đồ vô ơn này. Nếu ban đầu không phải chị nhường mối hôn sự tốt này cho em, thì bây giờ em có được sống thong dong thế này không? Tống Minh Hà nhìn thấy tôi mặc quần áo mới, lại còn thong thả uống trà đọc sách, càng thêm tức tối. Ở nhà chị ta chưa bao giờ phải động móng tay vào việc gì. Mỗi ngày đều là cơm bưng nước rót tận mồm. Mà mấy ngày nay, ngày nào cũng phải ăn ngũ cốc thô và bánh bao ngô. Ngày nào cũng phải xuống ruộng làm việc. Phạm Thúng đúng là nho nhã lịch sự. Nhưng ngoài đọc sách ra thì chẳng biết làm gì cả. Việc nhà việc đồng đều tới tay chị ta làm. Chị nhớ chị kém vậy sao? Chính chị mấy ngày trước đã ăn vạ, khóc lóc đòi gả cho Phạm Thúng cơ mà. Bây giờ sao thế? Hối hận rồi à? Chị không giống hạng người hám nợ như em đâu. Biết nhà thôn trưởng có tiền, nên thà sống cảnh góa bùa cũng muốn bám lấy. Phạm Thúng thông minh lại có tai. Chị mới không hối hận đâu. Cô em nhà họ Tống nói hay lắm. Chúng ta không giống với hạng người không có khí phách, ham giàu phụ nghèo đó đâu. Mọi người đều bắt đầu khen ngợi Tống Minh Hà chân thành, chăm chỉ làm lụng, là tấm gương cho mọi người học tập. Tống Minh Hà sướng rơn cả người giữa những lời khen ngợi. Tôi giơ ngón tay cái lên. Chị à, chị giỏi giang như vậy, không có bao tay chắc chắn cũng có thể gặt vừa nhanh vừa tốt. Chị ta vừa định tranh luận với tôi một chút, bà Lý Đại Nương đã kéo chị ta sang một bên, vừa đi vừa nói, ai thèm cái bao tay rách nát đó của nó chứ. Đúng là eo là, chờ mọi người đi hết rồi. Tôi đóng cửa sổ lại, vừa uống trà vừa ngồi nghỉ. Nghe nói ngày hôm đó, Tống Minh Hà bị cứa hơn 10 vết máu. Nhiệm vụ cũng không hoàn thành, lại còn bị trừ lương thực. Ngày hôm sau, cả làng đều đồn ầm lên. Tôi bị Tô Minh Thành đá đi rồi. Anh ấy vì không coi tôi ra gì nên mới lén lút bỏ chạy. Những người đang xếp hàng đi làm đều nhìn tôi bằng ánh mắt kỳ lạ, vừa thương hại vừa chán ghét đan xen. Mấy người có quan hệ tốt với Tống Minh Hà, cố ý mỉa mai trước mặt tôi. Có những người ấy mà, cứ ngỡ mình sắp biến thành Phượng Hoàng. Không ngờ có vùng vẫy thế nào thì cũng vẫn bị người ta bỏ rơi. Ha ha, con gái của bà Lý Đại Nương là Tô Đình Ngọc. Trước đây luôn thích Tô Minh Thành, còn tự tay may quần áo tặng anh ấy. Kết quả bị hỏi một câu cô là ai, làm cô ta khóc ở nhà suốt mấy ngày. Đến người đàn ông của mình còn không giữ được. Thật là mất mặt quá đi. Lại còn ăn diện lời lệ thế này. Chẳng lẽ là muốn ra ngoài quyến rũ đàn ông nhà người khác sao? Vợ Vương Nhị nhìn ai cũng giống như đang muốn quyến rũ chồng bà ta. Nghe thấy những lời này, Tô Ngọc không thể chịu đựng thêm nữa, trực tiếp đóng cửa sổ lại. Cái miệng này ngày nào cũng như bà Tám vậy. Tôi lấy ra một cái bánh bao nhân thịt, nấm hương mà mẹ chồng làm đưa cho cô ấy. Đừng để hạng người này làm tức giận mà hại thân. Mình cứ coi như gió thoảng bên tai là được. Tô Đình Ngọc và vợ Vương Nhị nhìn những chiếc bánh bao nhân thịt thơm phức, thấy sắc mặt tôi vẫn không hề thay đổi, bà ta liền tức tối dậm chân bỏ đi. Có mấy bài toán tôi không biết làm, nên sau khi tan làm, tôi đến thẳng ký túc xá thanh niên trí thức. Vừa thấy là tôi, những thanh niên trí thức liền nhìn nhau, rồi đồng loạt nhìn về phía Phạm Thúng. Bởi vì trước đây tôi đến đều là để tìm anh ấy, mang đủ loại lương thực đến cho. Chẳng trách họ đều nghĩ tôi sẽ kết hôn với Phạm Thúng. Không ngờ Phạm Thúng lại bày ra vẻ mặt cao ngạo thường thấy. Đã treo được cành cao rồi còn đến tìm tôi làm gì nữa? Cứ ngỡ cô khác với đám đàn bà thôn quê kia. Không ngờ trong xương tủy vẫn là cái thói đó. Đội trưởng thanh niên trí thức cười gượng vài tiếng. Minh Nguyệt à, em đến tìm chị em sao? Chị ấy không có ở đây. Đội trưởng Diệp, em đến là muốn thỉnh giáo anh vài vấn đề. Diệp Thụ Nghi kiếp trước đã thi đỗ Đại học Bắc Kinh, là người học giỏi nhất trong cả đại đội. Lúc mới đầu, anh ấy tưởng tôi lấy cớ hỏi bài để tiếp cận mình, nên giảng giải rất qua loa đại khái. Chỉ đến khi tôi nói chính xác bước làm nào, mình còn đang thắc mắc, anh ấy mới bắt đầu coi trọng, nhận ra tôi thực sự đến để hỏi bài, chứ không hề có tâm tư khác. Anh ấy mới đem hết sổ ghi chép cùng với giáo trình ra một lượt, bảo tôi mang về nhà mà chép. Anh ấy còn ghi lại cả những đề thi đại học năm ngoái cho tôi. Thế giới ngoài kia đều tốt đẹp hơn nơi này rất nhiều. Tiếp theo đó một thời gian, hay có vấn đề gì không hiểu là tôi lại đến thỉnh giáo anh ấy. Mỗi lần đi, tôi đều mang theo một túi bánh nướng hoặc là bánh bao nhân thịt do mẹ chồng hấp, để giúp anh ấy cải thiện bữa ăn. Lúc này chỉ còn 60 ngày nữa là đến kỳ thi đại học. Hôm đó tôi đến gõ cửa phòng thanh niên trí thức, nhưng mãi không có ai ra mở.
Một lúc lâu sau, cửa mới được mở từ bên trong. Tống Minh Hà tựa người vào cửa, vẻ mặt như thể cái gì cũng không qua mắt được chị ta. Tống Minh Nguyệt, cô không biết xấu hổ à? Ngày nào cũng thích xa vào đám đàn ông. Nhưng chúng tôi đều là cùng nhau thảo luận và học tập. Cũng có cả những thanh niên trí thức nữ nữa. Em đến để hỏi bài ạ. Có vấn đề gì sao? Chị không cảm thấy câu nói này của mình chính là một trò cười sao? Một người như chị ngay cả cấp 3 còn chưa học xong, mà còn ở đó mơ mộng hão huyền đòi thi đại học giống người ta. Cũng không soi gương nhìn lại xem mình có bao nhiêu bản lĩnh. Chị ta thừa lúc tôi không chú ý liền giật lấy cuốn sách, với gương mặt vặn vẹo bắt đầu xé sách. Như thể đó là chứng cứ tội lỗi không thể dung thứ. Tôi đang định tiến lên giành lại, thì nghe thấy giọng của Phạm Thúng. Cô đến đây làm gì? Nếu không thì làm sao tôi biết được? Anh suốt ngày quấn quýt với cái đồ tiện nhân này. Tôi nhéo mạnh vào đùi mình một cái. Chị gái nói em đến hỏi bài là đồ không biết liêm sỉ. Xin lỗi anh, đội trưởng Diệp, sau này em sẽ không đến nữa đâu. Nói xong tôi liền bỏ chạy ngay. Phạm Thúng nhìn những mảnh giấy vụn đầy đất và những cuốn sách vốn dĩ ngăn nắp của mình, cộng thêm dáng vẻ khóc lóc thảm thiết của tôi. Anh ấy vốn tính tình hiền lành bỗng nổi trận lôi đình và cãi nhau một trận kịch liệt với Tống Minh Hà. Chuyện này ồn ào rất lớn, nhưng không ai quan tâm đến sự thật. Trong mắt người ngoài, tất cả đều là do cô em vợ là tôi đây. Những lời bàn tán về tôi trong làng lan nhanh như lửa gặp gió. Bố chồng mẹ chồng cũng không chỉ một lần ám chỉ tôi đừng đến hỏi bài nữa. Tôi đương nhiên đồng ý, vì kể từ ngày hôm đó, các nữ thanh niên tri thức trong đội đặc biệt thương xót tôi. Họ biết tôi đã vất vả thế nào, mỗi khi có thời gian đều đến nhà tôi, hỏi xem tôi có vấn đề gì không hiểu không. Đội trưởng Diệp cũng để tâm đến tôi, lần nào cũng viết 2 bản ghi chép. Còn 1 tháng nữa là đến kỳ thi đại học. Bố mẹ tôi bỗng dưng đổi tính, gọi tôi về nhà ăn cơm. Vừa bước vào cửa đã thấy Tống Minh Hà và Phạm Thúng cũng ở đó. Còn bố tôi vừa thấy tôi đã bày ra vẻ mặt khó coi. Đồ nghịch nữ này, quỳ xuống cho tao. Con đã làm sai chuyện gì à? Mày làm tao không còn mặt mũi nào nhìn ai trong làng nữa. Chồng mình vừa cười đã bỏ rơi cô mà chạy mất rồi. Cô còn không biết liêm sỉ, suốt ngày cứ chạy đến chỗ đám thanh niên trí thức nam đó. Chị gái cô có lòng tốt chạy đến nhắc nhở cô chú ý ảnh hưởng. Cô thì hay rồi, lại quay sang xúi giục vợ chồng người ta cãi nhau. Giờ người trong thôn nhìn thấy tôi là lại cười nhạo. Chỉ trò bàn tán, cô gả qua đó được ăn ngon mặc đẹp, cuộc sống sung sướng hơn bất kỳ ai mà vẫn chưa thấy đủ sao. Thậm chí còn mặt dày đi quyến rũ chính anh rể của mình. Vừa nói dứt lời, ông ấy liền ném chiếc cốc nước trong tay về phía tôi. Mảnh vỡ làm chân tôi bị cứa đứt. Còn đau rát ập đến, bố. Chính bố là người không nỡ bỏ qua sính lễ hậu hĩnh của nhà thôn trưởng, nên mới bắt con cả thay chị. Giờ lại quay sang nói con chiếm hết hời. Ông ấy quay đầu ngồi xuống, hoàn toàn không thèm quan tâm tôi đang nói gì. Bất kể nói thế nào, hiện giờ cô sống tốt thì nên giúp đỡ chị gái cô nhiều vào. Bản thân suốt ngày mặc quần áo mới, sao không nghĩ đến việc tặng cho chị cô vài bộ? Thà mang thịt đi cho mấy tên nghèo hèn đó, cũng không nỡ mang về hiếu kính cha mẹ mình. Trong mắt cô còn có người nhà nữa không hả? Tống Minh Hà đứng bên cạnh thêm mắm dặm muối nói. Em gái giờ giỏi giang rồi, còn dùng được cả loại kem dưỡng da đắt tiền này nữa. Chẳng bù cho chị, đến nhìn còn chưa thấy bao giờ. Mẹ nghe xong liền đi thẳng tới khám người tôi. Không chỉ tìm thấy kem dưỡng da, mà còn có cả kem dưỡng tay. Ngay cả chiếc vòng tay bạc cũng bị lột sạch để đưa cho Tống Minh Hà. Cảm ơn mẹ. Tống Minh Hà vui vẻ đeo chiếc vòng tay của tôi vào. Những thứ khác thì nhét hết vào túi. Dù tôi đã sớm biết bố mẹ thiên vị, nhưng không ngờ họ lại có thể làm đến mức này. Trái tim hoàn toàn nguội lạnh. Tôi chỉ muốn mau chóng rời khỏi nhà họ Tống, không bao giờ quay lại nữa. Nhưng Tống Minh Hà lại chạy tới kéo tôi lại. Em gái, giờ em đã đeo cả vòng tay bạc rồi. Ai tặng thế? Chắc chắn không phải là người chồng vừa cưới vài ngày đã bỏ trốn của em chứ. Em là cả đời này anh ta cũng không quay lại đâu. Nếu không phải là nhân tình của em tặng. Phạm Thúng thở dài một tiếng, cuối cùng cũng không nói gì thêm. Chị đừng có được hời còn khoe mẽ, hở miệng ra là nói sằng bậy. Có ma mới tin lời chị nói. Nhưng mà em hiểu cho chị, dù sao thì một mình cũng cô đơn khó nhịn. Chị ta nghịch ngợm chiếc vòng trong tay, đắc ý nói rằng đợi anh rể em đỗ đại học. Nhưng thứ này chị muốn bao nhiêu là có bấy nhiêu. Phạm Thúng cũng chẳng biết tại sao lại tự tin mù quáng vào việc học của mình. Nhưng lời của Tống Minh Hà lại làm anh ta có thêm động lực. Mẹ tôi nghe lời Tống Minh Hà xong, liền vung tay tát tôi một cái. Nhỏ tuổi không lo học tốt mà đã đi theo trai. Tôi bị tát lệch cả mặt, ôm lấy khuôn mặt nóng bừng, lạnh lùng nhìn bộ mặt ghê tởm của bọn họ. Sau này các người chỉ có mình Tống Minh Hà là con gái thôi. Ông ấy nghe xong càng thêm tức giận, giơ tay lên định lao đến đánh tôi tiếp. Minh Nguyệt đừng sợ, anh về rồi đây. Bàn tay ấm áp từ phía sau ôm chặt tôi vào lòng. Tôi không thể gồng mình thêm được nữa, liền òa khóc nức nở. Em rể sao cậu lại về đây?
Con bé không cố ý đi làm bậy đâu. Cứ dạy dỗ một trận nên thân là nó không dám nữa đâu. Nghe thấy lời này, Tô Minh Thành buông tôi ra. Đó là chiếc vòng tôi tặng cho Minh Nguyệt. Anh giật lấy chiếc vòng từ tay chị ta. Sau khi Tô Minh Thành lấy lại chiếc vòng và đeo vào tay tôi, anh cúi người xuống nhìn tôi. Thấy dáng vẻ phong trần mệt mỏi của anh, tôi mím môi rồi lại khóc tiếp. Mặc dù em khóc trông cũng rất xinh, nhưng khóc xong mắt sẽ bị sưng đấy. Con rể về sao không báo trước một tiếng? Nhà vẫn chưa chuẩn bị món gì ngon cả. Con chẳng dám đâu. Các người đã không nhận Minh Nguyệt làm con gái, thì sao con có thể là con rể của các người được chứ? Nói xong anh liền nắm tay tôi bỏ đi. Họ đuổi theo ra tận cửa. Bố tôi cuống lên dậm chân bình bịch, bắt đầu oán trách mẹ tôi và Tống Minh Hà. Đều tại các người cứ hở mồm ra là nói bậy. Giờ thì hay rồi đấy. Sau khi Tô Minh Thành bế em lên giường, anh liền dùng đủ mọi cách để dỗ em vui. Anh mang về đủ loại quà cáp, rồi lấy ra từng thứ một cho em xem, đủ các kiểu váy vóc và đồ trang sức tóc. Còn có cả đồ ăn vặt nước ngoài. Đến khi em không nhịn được mà bật cười, anh mới ôm chặt lấy em, thổ lộ hết nỗi nhớ nhung. Minh Thành à, sắp đến kỳ thi đại học rồi, em phải dốc toàn lực để ôn thi. Anh không được làm phiền em đâu đấy. Tống Minh Hà biết chuyện thì suýt nữa ngất xỉu vì tức. Tại sao chứ? Tại sao chứ? Kiếp trước sau khi tôi gả cho Tô Minh Thành, anh ta bỏ đi rồi không bao giờ quay lại nữa. Tô Minh Thành mỗi ngày đều đi làm thay em, để em yên tâm ở nhà ôn thi. Gà trong nhà đều bị thịt sạch để hầm canh cho em tầm bổ. Phạm Thũng không những không thể yên tâm ôn thi như kiếp trước, mà mỗi ngày làm việc đồng áng xong về nhà, còn bị Tống Minh Hà nghi ngờ đủ điều. Chị ta luôn cảm thấy em vẫn còn vương vấn Phạm Thũng, nên không cho phép anh ta nói chuyện với bất kỳ ai. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến kỳ thi đại học. Chúng tôi phải đi sớm, đến thành phố thuê chỗ ở gần điểm thi. Trước khi vào phòng thi, Tống Minh Hà đột nhiên mang canh đậu xanh đến. Trời nắng nóng thế này, em gái uống chút canh đậu xanh cho mát nhé. Nếu không mà bị say nắng thì làm sao? Nếu em mà thi đỗ, thì đúng là phúc đức tổ tiên nhà mình rồi. Em nhất định sẽ làm được. Em cảm ơn chị em. Vào trong trước đây, người không phận sự miễn vào. Chị ta chỉ có thể đứng ngoài đợi tôi và Phạm Thũng. Đề thi cũng không quá khó. Em mỉm cười bước ra khỏi phòng thi. Sao em lại không sao hết vậy? Tống Minh Hà nhìn thấy em bình an vô sự bước ra, vẻ mặt vô cùng kinh ngạc. Tất nhiên là không sao rồi. Mọi chuyện đều suôn sẻ. Tất cả là nhờ bát canh đậu xanh của chị đấy. Phạm Thũng ôm bụng, run rẩy đi tới. Tống Minh Hà vội vàng chạy lại đỡ lấy anh ta. Thi cử thế nào rồi? Nghe lời anh ta nói, sắc mặt anh ta sa sầm lại. Ngày công bố kết quả, tôi cùng những người trong đội thanh niên trí thức đi xem. Tô Minh Thành cũng nhất quyết đòi đi cùng tôi. Minh Nguyệt em à, em thực sự đã đỗ vào Nam Đại rồi. Chúc mừng em đã thành công trúng tuyển vào Nam Đại. Tô Minh Thành liền bế bổng tôi lên. Vợ tôi đúng là thiên tài, sinh viên đại học đầu tiên của nhà mình đấy. Còn đội trưởng Diệp thì đỗ vào Bắc Đại. Những thanh niên trí thức khác cũng đỗ vào những trường đại học lý tưởng của mình. Ngoại trừ Phạm Thúng, anh ta thiếu tận 20 điểm, ngã quỵ ngay dưới bảng thông báo. Vẻ mặt thẫn thờ, hồn siêu phách lạc. Tống Minh Hà túm lấy cổ áo anh ta, gào thét điên cuồng. Sao lại thế này? Sao lại có thể như vậy? Rõ ràng là anh đã đỗ mà. Kiếp trước rõ ràng anh đã đỗ vào Nam Đại mà. Chắc chắn là có khuất tất, có kẻ đã chiếm suất của anh rồi. Đi, chúng ta đến trường tìm lãnh đạo. Nhất định là họ đã nhầm lẫn rồi. Phạm Thũng nghe mà trong lòng đầy phiền muộn, bảo chị ta đừng có lải nhải nữa. Có phải anh cố tình thi tệ như vậy không? Chỉ để nhường suất đó cho Tống Minh Nguyệt. Cái con tiện nhân đó, anh vẫn còn tơ tưởng đến nó sao? Tôi sẽ đánh chớt cái đồ phụ bạc như anh. Tôi nắm tay Tô Minh Thành đi đến trước mặt họ. Anh rể, hôm đó em thấy anh uống vài ngụm đã hết bát canh đậu xanh rồi, nên em đã đưa luôn phần của chị cho anh uống. Không ngờ anh vẫn không cầm cự được. Anh rể, anh đừng trách chị. Chị ấy cũng chỉ vì quá mong chồng thành rồng mà thôi. Tống Minh Hà lập tức hoảng loạn. Chị ta cứ ngỡ thuốc sổ kia là giả. Nhưng tôi căn bản không hề uống một ngụm nào. Tất cả đều được chồng chị ta uống sạch không sót một giọt. Phạm Thũng cũng lập tức hiểu ra vấn đề, giáng một cái tát này lửa vào mặt Tống Minh Hà. Khi trở về làng họ Tô, bố chồng vì muốn chúc mừng tôi đã mời cả làng ăn cơm. Cấp trên biết tôi đỗ đại học, đã biểu dương tôi ngay tại chỗ. Thôn trưởng còn báo tôi chia sẻ kinh nghiệm học tập với mọi người. Sau khi khai giảng vào tháng 9, Tô Minh Thành đã rời đến gần trường tôi, bắt đầu làm hộ kinh doanh cá thể, mở một cửa hàng bách hóa nhỏ. Ngày nào anh ấy cũng đưa đón tôi đi học, dù bận rộn đến mấy cũng nấu cơm mang đến trường. Phạm Thũng đúng là có thực tài. Năm thứ 2 thật sự đã đỗ vào Nam Đại. Tống Minh Hà thấy tôi khi đi cùng anh ta đến nhập học, lại bắt đầu khoe khoang. Chị đã nói Phạm Thũng chắc chắn sẽ đỗ mà. Em là phụ nữ, dù có học đại học, sau này có thể tìm được công việc gì tốt chứ? Vậy chị định làm gì? Tiếp tục làm việc lặt vặt à? Phạm Thũng nhất định sẽ tìm cho chị một công việc ổn định thôi. Cuối cùng chị cũng khổ tận cam lai rồi.
Tôi mỉm cười nhẹ. Khổ tận cam lai à, cứ nằm mơ ban ngày đi. Với tư cách là đàn chị đón tân sinh viên, tôi dẫn Phạm Thung đến ký túc xá Nam rồi định rời đi. Nguyệt Minh, giờ chúng ta học cùng một trường rồi. Sau này em có cần gì cứ đến tìm anh bất cứ lúc nào. Phạm Thung, anh bị bệnh à? Anh ta nghe thấy những lời lạnh lùng của tôi, lại cười càng vui vẻ hơn. Anh biết là vì em sợ chị mình nên mới không dám tốt với anh. Nhưng em mới là ý nghĩa cho sự nỗ lực của anh. Cuối cùng anh cũng đỗ vào cùng một trường đại học với em. Vợ tôi tự chăm sóc được. Không phiền đến anh đâu. Cái thứ âm hồn bất tán. Thấy sắc mặt anh ấy u ám, như thể một mãnh nam sẵn sàng chiến đấu bất cứ lúc nào. Tôi biết anh ấy thức khuya dậy sớm nỗ lực. Một phần là vì sợ tôi thay lòng đổi dạ. Tôi chủ động tiến tới khoác tay anh ấy bắt đầu nũng nịu. Lại ghen rồi à? Sau này em sẽ không bao giờ thèm để ý đến anh ta nữa. Cơ hội học tập không dễ mà có được. Suốt quãng đời đại học tôi đều nỗ lực học tập. Tốt nghiệp thuận lợi vượt qua vòng phỏng vấn. Vào làm việc tại Sở Giáo dục tỉnh. Kinh doanh cá thể của Tô Minh Thành cũng ngày càng khấm khá. Đổi hẳn sang một căn nhà lớn, tủ lạnh, tivi màu cái gì cũng đủ cả. Dù đã sở hữu khối tài sản hàng trăm triệu, nhưng anh ấy vẫn thiếu cảm giác an toàn. Thậm chí còn quy định cả giờ tôi phải về nhà. Đi ra ngoài tụ tập cũng phải đích thân đến đón. Sau khi Tống Minh Hà biết tôi chuyển vào căn nhà lớn, lại chạy đến đây gây chuyện một trận. Chị ta và Phạm Thúng, hai người bọn họ vẫn còn đang phải chen chúc trong một căn nhà nhỏ. Chị ta còn đưa cả bố mẹ đến nhà tôi. Làm con cái phụng dưỡng bố mẹ lúc tuổi già không phải là lẽ đương nhiên sao? Nếu em không cho bố mẹ ở đây, chị sẽ đến đơn vị công tác của em quấy rối. Bố tôi là người trọng thể diện nhất, tôi đưa cho ông hai sự lựa chọn. Một là ở lại đây nhưng phải tránh xa quê cũ. Hai là cầm 5 vạn tệ về quê. Tôi sẽ xây nhà mới cho họ. Họ không chút do dự mà chọn phương án thứ hai. Toàn bộ tính toán của Tống Minh Hà đều đổ bể. Chị ta chỉ có thể trông chờ Phạm Thung kiếm được nhiều tiền hơn, để chị ta cũng được sống trong nhà lầu, đi xe hơi sang trọng. Phạm Thung sau khi tốt nghiệp thì làm giảng viên đại học. Chỉ là ngày vui ngắn chẳng tày gang. Chẳng bao lâu sau, tôi nghe nói Phạm Thung có một người thanh mai trúc mã, tên là Liễu Như Yên. Năm đó cô ấy đã đi xuống nông thôn thay cho anh ta. Liễu Như Yên kết hôn không lâu sau khi cô ấy rời đi. Bây giờ đã ly hôn, dẫn theo con gái quay lại tìm anh ta nhờ giúp đỡ. Phạm Thung thương xót Liễu Như Yên, chu cấp sinh hoạt phí cho hai mẹ con họ, còn giúp tìm công việc, thậm chí còn đưa người về nhà, nhận con cái của Liễu Như Yên làm con nuôi. Chuyện này sau khi bị Tống Minh Hà biết được, tại chỗ liền đẩy Liễu Như Yên xuống cầu thang. Tống Minh Hà bị tát mấy cái bạt tai, đến cả quê cũ cũng không về được. Cuối tuần tôi ở nhà một mình, nghe thấy có người gõ cửa. Sao lại là anh? Phạm Thung cầm quà đứng trước cửa. Có chuyện gì thì đứng đây nói đi. Minh Ngọc, nghe nói bây giờ em đã là trưởng phòng ở cục giáo dục rồi. Có thể phiền em nói giúp một tiếng với trường của bọn anh không? Hóa ra anh ta bị người ta tố cáo kèm theo bằng chứng là có vấn đề về lối sống. Nhà trường đã bắt anh ta tạm đình chỉ công tác. Tôi không giúp được anh đâu. Anh ta dùng chân chặn cửa, đau đến mức nhe răng trợn mắt. Anh tin tôi đi, tôi và Như Yên không có một chút quan hệ nào hết. Tôi cũng đâu phải vợ anh. Giải thích với tôi làm gì? Tôi quá hiểu, rõ là bọn họ có chuyện rồi. Kiếp trước Liễu Như Yên xuất hiện còn sớm hơn. Cô ta vừa tới đã bắt đầu giở đủ trò than nghèo kề khổ. Tôi thấy thương nên chỗ nào cũng giúp đỡ. Cuối cùng lại phát hiện cô ta muốn. Phạm Thúng lúc đó mà biết chắc sẽ tức điên lên mất. Nhưng tôi đã nhẫn nhịn được, nhờ vào bằng tốt nghiệp cấp 3 tự thi, tìm được một công việc ổn định, đồng ý ly hôn với điều kiện chia một nửa tài sản. Để tránh người trong làng bàn ra tán vào, nên vẫn luôn không nói với người nhà. Sau khi ly hôn, chiếc xe hơi nhỏ chạy quanh làng cũng là tự mình mua. Không ngờ lại bị Tống Minh Hà đố kỵ làm cho xé nát người chớt. Trước kia rõ ràng em thích anh mà. Lúc chưa kết hôn, em đối xử tốt với anh mọi mặt, còn đưa cơm cho anh nữa. Đều tại Tống Minh Hà chen chân vào phá hoại cuộc hôn nhân của chúng ta. Đừng có tự đa tình nữa. Tôi chưa bao giờ thích anh cả. Cô nghĩ chồng cô là người tốt sao? Cô nghĩ anh ta sẽ thật lòng yêu cô sao? Cô có biết anh ta đã mua chuộc người ở Đại học Nam để chuyên môn giám sát cô không? Cô nói chuyện gì với ai, anh ta đều sẽ đến tận cửa cảnh cáo từng người một. Tôi biết chứ, tôi lại thích dáng vẻ trong mắt anh ấy chỉ có mình tôi. Còn hơn cái lại, người hai lòng như anh gấp trăm lần. Phạm Thúng thất thần bỏ đi. Anh còn lạ gì em nữa? Em nhẫn nhịn giỏi lắm. Đợi đến ngày nào đó anh lơi lòng cảnh giác, em sẽ lẻn rời khỏi cạnh anh ngay. Anh ấy biết thủ đoạn của tôi, cũng biết tôi xưa nay luôn có thù tất báo. Thật đó, em không chỉ biết những lời anh ta nói, mà còn biết anh trùng bao tải đàn anh theo đuổi em, rồi đánh cho một trận, còn khiến gã chủ nhiệm trêu ghẹo em phải mất chức. Chỉ cần anh luôn yêu em sẽ luôn ở bên cạnh anh. Anh sẽ yêu thương em thật tốt, vợ à. Công việc của Phạm Thúng cuối cùng không bị mất, chỉ là vấn đề cá nhân nên không bị sa thải. Nhưng anh ấy đã hoàn toàn bị gạt ra ngoài lề rồi, không còn cơ hội để được xét duyệt thăng chức nữa. Tống Minh Hà bị Liễu Như Yên lừa đi Quảng Châu làm ăn, trên đường đi bị kẻ xấu hãm hại.
Phạm Thũng lần này hoàn toàn không thể ly hôn được nữa. Vợ bị tàn phế, anh ấy phải chăm sóc cả đời. Liệu Như Yên cũng đã đánh mất cơ hội được ở bên Phạm Thúng, mang theo con gái tái hôn, gả cho một lão già ở Quảng Châu đã gần 70 tuổi. Đáng tiếc, sau khi ông lão chết, toàn bộ di sản đều để lại cho mấy đứa con do người vợ đầu sinh ra. Tính toán cho cố rồi cuối cùng cũng trắng tay.